Cưới rồi mà anh ấy vẫn mơ tưởng đến cô gái ngoài kia. Thời gian trôi qua nhanh, đã 3 tháng rồi. Tô Niệm Niệm ngày nào cũng chăm chỉ bán rau. Về nhà tập phim, xem phim để thư giãn. Cô ấy nghiên cứu kỹ lưỡng mọi tiện ích trong nhà. Mà trong nửa năm qua, Tô Tiểu Tiểu sống cũng khá là thoải mái. Nhưng gần đây cảm thấy có gì đó không ổn. Vì anh Bạch cư dị về nhà ngày càng muộn. Có khi đi từ sáng sớm luôn. Lạ thật, lâu thế rồi. Sao cô Bạch San San vẫn chưa bắt đầu kinh doanh gì? Cả ngày ở nhà chỉ ăn uống vui vẻ. Số tiền sính lễ mang theo cũng xài hết rồi. Anh Bạch cư dị mỗi tháng có khoảng 150 đồng lương. Mỗi tháng đưa 30 đồng cho nhà dùng. Bố mẹ cũng cho 20 đồng để mua rau củ. Cũng không phải ít đâu. Nhưng cô Bạch San San ngày nào cũng muốn ăn ngon. Tiền chẳng đủ xài nữa. Có vẻ tôi phải nói với anh Bạch Quân một chút, để anh ấy đưa tôi thêm chút tiền. Tuần này anh Bạch cư dị đã 4 ngày không về ăn tối rồi. Nếu sau này anh ấy không về ăn thì khỏi nấu cơm cho anh ấy luôn. Anh ấy rốt cuộc ngày nào cũng chạy đi đâu? Cưới rồi mà, sao không ở nhà với cô Tô Tiểu Tiểu? Chuẩn bị sinh một đứa cháu chứ. Cứ đi chăm sóc con trai nhà người ta. Tối đó, hai người về phòng. Cô Tô Tiểu Tiểu rất thông minh. Cô ấy biết không thể đòi thẳng, nên dỗ mọt anh ấy trước. Hai người thân mật xong xuôi. Anh Quân ơi, mai em muốn dẫn San San đi mua ít đồ. Tiền nhà tháng này không đủ rồi. Anh nhận lương chưa? Hồi mới cưới cô Tô Tiểu Tiểu, hai người còn cảm giác mới mẻ, nên anh Bạch cư dị thường ở nhà chơi với cô ấy. Nhưng sau này cô Tô Tiểu Tiểu bận việc nhà. Anh ấy thấy cô ấy có mùi dầu mỡ, cảm giác không còn tuyệt như trước. Hồi trước chưa thăng chức, anh cũng đưa em 30 đồng tiền nhà. Giờ anh thăng chức rồi, tiền có thể đưa thêm một chút được không? Anh Bạch Quân nghe thế, mày hơi nhíu lại, trong lòng có chút không vui. Nhưng nghĩ lại một chút, người bên cạnh dù sao cũng là vợ của mình. Ra ngoài làm gì cũng vậy, đều mang danh tiếng của mình. Nếu cô Tô Tiểu Tiểu không có nhiều tiền trong túi, bị người ta cười chê, người mất mặt cuối cùng vẫn là mình. Lương của mình đúng là tăng kha khá rồi. Thôi thì sau này đưa thêm 10 đồng nữa nhé. Lương tăng thêm 50 đồng. Sao giờ chỉ đưa mình thêm có 10 đồng? Ít thế này à? Đưa mình 40 đồng thì còn 110 đồng. Mấy đồng đó anh mang đi làm gì? Chi tiêu có phải hơi nhiều không? Ngoài chi phí hàng ngày ở đội, tôi còn đưa 20 đồng mỗi tháng cho ông nội dưỡng già. Đưa em gái 20 đồng. Nhưng 70 đồng một tháng ở đội chắc cũng không xài hết đâu nhỉ? Tiền còn lại, tôi đưa 40 đồng cho đôi mẹ con bạn chiến hữu. Phần còn lại tôi giữ để chi tiêu hàng ngày ở đội. Thỉnh thoảng mua ít đồ về cho nhà. Đưa tiền cho ông nội và em gái thì không sao, vì ông nội là người lớn tuổi rồi. Còn em gái thì mai sau kiếm được tiền sẽ báo đáp cho nhà. Nhưng sao lại đưa cô Dương Uyển Như nhiều thế? Vợ của bạn chiến hữu chẳng phải có tiền trợ cấp sao? Hơn nữa, chẳng phải còn ông bà nội của đứa nhỏ sao? Ông bà nội của nó không chăm sao? Tiền trợ cấp đã xài hết rồi. Cha mẹ của bạn chiến hữu cũng là quân nhân. Họ thường xuyên đi làm nhiệm vụ, không ở nhà. Không ở nhà thì chẳng thể chăm sóc được. Mà cha mẹ của bạn chiến hữu cũng không thích cô Uyển Như lắm, cũng không ưa đứa cháu này. Vì trước đây, khi cô Uyển Như cưới bạn chiến hữu của tôi, cô ấy không muốn sống chung với đại gia đình họ. Nên cha mẹ của bạn chiến hữu luôn nghĩ rằng cô Uyển Như đã chia rẽ con trai họ với gia đình. Vì mấy chuyện này, nên họ chẳng giúp đỡ gì nhiều. Tiền họ đưa mỗi tháng cũng ít xịt. Mẹ con cô ấy đáng thương quá. Nếu tôi không chăm sóc, mẹ con cô ấy biết sống sao nổi. Nên tôi phải giúp một tay chứ. Nửa tháng sau, cô Tô Tiểu Tiểu gần đây cứ thấy mệt hoài. Tháng này hình như cô ấy chưa thấy tháng. Nghĩ mình có thể đang mang thai. Cô Tô Tiểu Tiểu mừng rơn luôn, vội vàng chạy ra bệnh viện. Anh Bạch Quân vẫn nói liên hồi. Rồi đầu óc cô Tô Tiểu Tiểu bỗng ngu một cái. Trong đầu đột nhiên nhớ lại vài chuyện kiếp trước. Chả trách kiếp trước cô Tô Niệm Niệm tính toán thế. Vì lương của anh Bạch Quân phần lớn đều đưa cho cô gái khác. Giúp đỡ thì thôi không nói, đằng này đưa tiền thẳng, lại còn thỉnh thoảng mua đồ gửi qua.
Hơi quá đáng rồi nha. Trước kia thì thôi. Giờ mình với anh ấy đã cưới nhau. Vậy mà vẫn đưa phần lớn. Không do dự gì cho cô Dương Uyển Như. Mình còn phải mở miệng xin. Dù người ta có đáng thương thế nào, cũng có người khác giúp chứ. Hơn nữa cô Dương Uyển Như tay chân lành lặn. Sao không đi tìm việc làm trong đội? Nghe nói trong đội có hỗ trợ người khó khăn. Ví dụ như, chẳng hạn, lương mỗi tháng được thêm 5-6 đồng gì đó. Sao cô Dương Uyển Như cứ ở nhà suốt? Chỉ biết chăm con. Nếu cô ấy đi làm gì đó, chắc sẽ không khổ thế đâu nhỉ? Ngày tháng cũng dễ chịu hơn. Kiếm thêm chút tiền. Cô Uyển Như sức khỏe yếu, không làm được. Làm việc mà mệt quá là bệnh ngay. Tiền kiếm được chẳng đủ đi bác sĩ. Cô Tô Tiểu Tiểu cũng không dám nói nữa. Thôi được, không nói sớm. Anh Bạch Quân nhìn cô Tô Tiểu Tiểu. Nụ cười trên mặt cô ấy không giả. Nên anh ấy chẳng nghĩ ngợi nhiều, nhưng trong lòng lại nảy ra một ý. Con của mình với cô Tô Tiểu Tiểu sẽ thế nào nhỉ? Có đáng yêu như bé đá nhỏ không? Nếu thật sự có con, mình đúng là phải tiết kiệm thêm. Vì nuôi con tốn kém lắm. Anh Bạch Quân nghĩ xong thì ngủ luôn. Cô Tô Tiểu Tiểu trong lòng khó chịu lắm. Đưa tiền cho ông nội là để dưỡng già. Đưa cho em gái thì khỏi phải nói. Em gái mai sau kinh doanh. Nhưng sao lại đưa cô Dương Uyển Như nhiều thế? Đưa ít tiền cứu giúp thì còn hiểu. 10-20 đồng thì tôi còn chấp nhận. Giờ ngang bằng với tôi, vợ chính thức đây. Mà tôi lấy tiền này, còn phải lo chi tiêu trong nhà. Còn phải mua rau củ nữa. Tính ra thế này, chẳng phải cô Uyển Như sống sướng hơn tôi sao? Không được, nhưng tôi cũng không thể làm ầm lên. Vì những lời nói trước đây vẫn còn rõ mồn một. Giờ chỉ có cách là nhanh chóng mang thai. Chờ tôi mang thai, có con rồi, sẽ khiến anh Bạch Cư Dị mang nhiều tiền về hơn. Bên này cô Tô Tiểu Tiểu tính toán kỹ càng. Bên kia việc buôn bán của cô Tô Niệm Niệm thì thuận buồm xuôi gió. Cứ vài ngày là bạn bè lại đến thăm cô ấy, mang theo ít đồ ăn ngon. Nửa tháng sau, cô Tô Tiểu Tiểu gần đây cứ thấy mệt hoài. Ban ngày buồn ngủ kinh khủng, làm việc nhà xong chỉ muốn đi ngủ. Cô ấy thấy không ổn lắm. Tháng này hình như cô ấy chưa thấy tháng. Không thấy tháng, có phải là mang thai rồi không? Nghĩ mình có thể đang mang thai. Cô Tô Tiểu Tiểu mừng rơn luôn, vội vàng chạy ra bệnh viện, làm một loạt kiểm tra. Xong xuôi thì chờ kết quả. Chỉ cần tôi mang thai thuận lợi, sẽ có cớ để khiến anh Bạch Cư Dị mang nhiều tiền về hơn. Để túi tôi có thêm chút tiền. Mỗi tháng tôi chỉ được có chút tiền này, mà tiền của cô Dương Uyển Như lại ngang tôi. Tôi mới là vợ thật của anh Bạch Cư Dị nha. Cô Dương Uyển Như đâu phải. Vậy mà như thể anh Bạch Cư Dị đang nuôi cô Dương Uyển Như và con trai cô ấy. Anh ấy cứ nói mẹ con cô Uyển Như đáng thương lắm. Nếu đáng thương thì sao không xin đội hỗ trợ? Sao không đi làm? Con bảo cô Uyển Như sức khỏe yếu, hãy làm việc là bệnh ngay. Đâu có ai yếu ớt vậy chứ. Chỉ là cái cớ thôi. Hồi nhỏ tôi không muốn làm việc. Cô Vương Tú Liên cũng bảo tôi yếu. Việc nhà đều đẩy cho cô Tô Niệm Niệm làm. Không ngờ giờ lại đến lượt tôi. Nửa tiếng sau, bác sĩ cuối cùng gọi tên cô ấy. Anh Bạch Cư Dị vẫn nói liên hồi. Rồi đầu óc cô Tô Tiểu Tiểu bỗng ngu một cái. Trong đầu đột nhiên nhớ lại vài chuyện kiếp trước. Chả trách kiếp trước cô Tô Niệm Niệm tính toán thế. Vì lương của anh Bạch Cư Dị phần lớn đều đưa cho cô gái khác. Giúp đỡ thì thôi không nói, đằng này đưa tiền thẳng, lại còn thỉnh thoảng mua đồ gửi qua. Hơi quá đáng rồi nha. Trước kia thì thôi, giờ tôi với anh ấy đã cưới nhau, vậy mà vẫn đưa phần lớn không do dự cho cô Dương Uyển Như. Tôi còn phải mở miệng xin. Dù người ta có đáng thương thế nào, cũng có người khác giúp chứ. Hơn nữa cô Dương Uyển Như tay chân lành lặn. Sao không đi tìm việc làm trong đội?
Nghe nói trong đội có hỗ trợ người khó khăn. Ví dụ như, chẳng hạn, lương mỗi tháng được thêm 5-6 đồng gì đó. Sao cô Dương Uyển như cứ ở nhà suốt? Chỉ biết chăm con, nếu cô ấy đi làm gì đó, chắc sẽ không khổ thế đâu nhỉ? Ngày tháng cũng dễ chịu hơn. Kiếm thêm chút tiền. Cô Uyển như sức khỏe yếu, không làm được. Làm việc mà mệt quá là bệnh ngay. Tiền kiếm được chẳng đủ đi bác sĩ. Cô Tô Tiểu Tiểu cũng không dám nói nữa. Thôi được, giờ chưa có con thì thôi. Chờ có con rồi, chúng ta phải tính toán kỹ cho con. Vì mai sau còn phải nuôi con. Anh Bạch, cư dị nhìn nụ cười trên mặt cô Tô Tiểu Tiểu không giả, nên chẳng nghĩ ngợi nhiều. Nhưng trong lòng lại nảy ra một ý. Con của tôi với cô Tô Tiểu Tiểu sẽ thế nào nhỉ? Có đáng yêu như bé đá nhỏ không? Nếu thật sự có con, tôi đúng là phải tiết kiệm thêm. Vì nuôi con tốn kém lắm. Anh Bạch Quân nghĩ xong thì ngủ luôn. Cô Tô Tiểu Tiểu trong lòng khó chịu lắm. Đưa tiền cho ông nội là để dưỡng già. Đưa cho em gái thì khỏi phải nói. Em gái mai sau kinh doanh. Nhưng sao lại đưa cô Dương Uyển như nhiều thế? Đưa ít tiền cứu giúp thì còn hiểu. 10-20 đồng thì tôi còn chấp nhận. Giờ ngang bằng với tôi. Vợ chính thức đây. Mà tôi lấy tiền này. Con phải lo chi tiêu trong nhà. Còn phải mua rau củ nữa. Tính ra thế này, chẳng phải cô Uyển như sống sướng hơn tôi sao? Không được, nhưng tôi cũng không thể làm ầm lên. Vì những lời nói trước đây vẫn còn rõ mồn một. Giờ chỉ có cách là nhanh chóng mang thai. Chờ tôi mang thai, có con rồi, sẽ khiến anh Bạch Cư Dị mang nhiều tiền về hơn. Bên này cô Tô Tiểu Tiểu tính toán kỹ càng. Bên kia việc buôn bán của cô Tô Niệm Niệm thì thuận buồm xuôi gió. Cứ vài ngày là bạn bè lại đến thăm cô ấy, mang theo ít đồ ăn ngon. Nửa tháng sau, cô Tô Tiểu Tiểu gần đây cứ thấy mệt hoài. Ban ngày buồn ngủ kinh khủng, làm việc nhà xong chỉ muốn đi ngủ. Cô ấy thấy không ổn lắm. Tháng này hình như cô ấy chưa thấy tháng. Không thấy tháng, có phải là mang thai rồi không? Nghĩ mình có thể đang mang thai. Cô Tô Tiểu Tiểu mừng rơn luôn, vội vàng chạy ra bệnh viện, làm một loạt kiểm tra. Xong xuôi thì chờ kết quả. Chỉ cần tôi mang thai thuận lợi, sẽ có cớ để khiến anh Bạch Cư Dị mang nhiều tiền về hơn, để túi tôi có thêm chút tiền. Mỗi tháng tôi chỉ được có chút tiền này, mà tiền của cô Dương Uyển như lại ngang tôi. Tôi mới là vợ thật của anh Bạch Cư Dị nha. Cô Dương Uyển Như đâu phải. Cứ như là anh Bạch Cư Dị đang lấy tiền nuôi cô Dương Uyển Như và con trai cô ấy. Anh Bạch Cư Dị cứ nói mẹ con cô Uyển Như đáng thương lắm. Nếu đáng thương thì sao không xin đội hỗ trợ? Sao không đi làm? Con bảo cô Uyển Như sức khỏe yếu, hãy làm việc là bệnh ngay. Đâu có ai yếu ớt vậy chứ. Chỉ là cái cớ thôi. Hồi nhỏ tôi không muốn làm việc. Cô Vương Tú Liên cũng bảo tôi yếu. Việc nhà đều đẩy cho cô Tô Niệm Niệm làm. Không ngờ giờ lại đến lượt tôi. Nửa tiếng sau, bác sĩ cuối cùng gọi tên cô ấy. Chúc mừng, cô mang thai rồi. Đã được 1 tháng. Sau này nhớ bồi bổ thêm dinh dưỡng. Cứ vài tuần lại đến kiểm tra một lần, để xem bé con có khỏe mạnh không. Bác sĩ dặn vài điều cần lưu ý. Cô Tô Tiểu Tiểu đều ghi nhớ kỹ. Về đến nhà, cô Tô Tiểu Tiểu cố ý làm một bữa thật ngon. Bình thường vài ngày mới được ăn thịt, nhưng hôm nay cô ấy làm hẳn 2 món. Hôm nay có chuyện vui gì à? Vâng, mấy hôm nay cháu thấy cơ thể hơi lạ lạ một chút. Cứ mệt mỏi, buồn ngủ hoài. Cháu đi bệnh viện kiểm tra. Bác sĩ bảo cháu mang thai rồi. Vậy là sau này ta được bế chắc rồi. Vâng, ông nội, sau này ông có chắc rồi. Ông nội vui lắm. Cả nhà cũng vui lây. Thế thì ăn nhiều vào. Sau này muốn ăn gì cứ mua. Tiền nhà không đủ thì cứ nói với mẹ. Cứ dị, con cũng đưa thêm tiền cho vợ.
Người mang thai phải được chăm, ăn uống tốt để bồi bổ cơ thể. Cảm ơn mẹ. Cô Bạch San San không ngờ chị dâu mang thai nhanh thế. Vừa mừng vừa bực. Trước đây từng nghe mấy cô bạn kể, nhà mà có người mang thai, chi tiêu sẽ tăng gấp bội. Nếu cứ thế này, tiền nhà tăng cao vùn vụt, thì cô Tô Tiểu Tiểu làm sao mua đồ cho mình được? Sao lại mang thai đúng lúc này chứ? Muộn chút nữa không được à? Nhưng vẫn cười tươi chúc mừng anh chị. Cả nhà đều vui vẻ. Cô Tô Tiểu Tiểu được chăm sóc như ba hoàng. Ăn tối xong, cả nhà ngồi ở phòng khách trò chuyện. Con này, ta mong con hiểu. Gia đình và sự nghiệp đều quan trọng. Vâng, ông nội, cháu biết rồi. Cháu tuyệt đối không làm gì khác. Chị dâu, không ngờ chị mang thai nhanh thế. Chúc mừng chị nha. Vài hôm nữa em đi dạo phố. Chị đi cùng em không? San San, em ngoan chút đi. Chị dâu em giờ đang mang thai. Có thể không tiện lắm. Đừng làm phiền chị ấy. Em đâu có quấy rầy. Em chỉ muốn hỏi, chị dâu có muốn đi dạo phố với em không? Tiểu Tiểu, có chuyện gì con cứ nói với mẹ. Mai con định về nhà một chuyến đúng không? Vâng, mai con định về nhà. Nói với mẹ con chuyện này. Vậy mai mẹ chuẩn bị ít đồ cho con. Con về nhà một chuyến nhé. Ông nội, ông làm gì thế? Tiền của ông cháu không nhận đâu. Cô Vương Tú Liên từng nói với cô Tô Tiểu Tiểu, người quan trọng nhất nhà này chính là ông nội. Tuyệt đối không được làm ông nội giận. Đây là chút lòng thành của ta cho chắc tương lai. Tiền này con cầm mua ít đồ bổ dưỡng. Bố mẹ nhà họ Bạch cũng khuyên cô Tô Tiểu Tiểu nhận. Cuối cùng cô ấy cũng cắt tiền đi. Cảm ơn ông nội. Nghe câu này, ông nội cười tít mắt. Dặn dò thêm vài câu rồi mọi người đi nghỉ. Anh Bạch cư dị vào phòng, thấy cô Tô Tiểu Tiểu đã ngủ. Nhìn nét mặt cô ấy, trong lòng anh ấy nảy ra một cảm xúc khó tả. Vốn định chăm sóc cô ấy thật tốt, vì chính anh ấy đã vì cảm giác mới mẻ với cô Tô Tiểu Tiểu mà lơ là cô ấy. Nhưng giờ cô Tô Tiểu Tiểu lại mang thai, mà trong bụng là con của mình. Mình không thể không quan tâm. Thật khó mà vẹn cả đôi đường. Tối nay anh ấy cố ý vào phòng muộn, vì sợ cô Tô Tiểu Tiểu đòi hỏi gì đó. Không ngờ cô Tô Tiểu Tiểu chẳng nói gì, ngáp cái là ngủ luôn. Anh ấy trong lòng thấy hơi hụt hẫng. Anh Bạch Quân ngồi bên giường một lúc, suy nghĩ rất lâu, cuối cùng quyết định phải đối tốt với cô Tô Tiểu Tiểu. Dù sao cô ấy từ đầu chẳng hề tính toán, còn mang thai con mình. Là một người cha, cũng là người đàn ông, phải có trách nhiệm. Anh Bạch Quân đang nghĩ, trong lòng cũng khá vui. Sáng hôm sau, cô Tô Tiểu Tiểu dậy sớm, định đi làm bữa sáng. Nhưng trước khi làm gì thì phải xem giá. Đồ cũ thì nên bán lại qua FXP khuyến nghị. Cô Vương Tú Phân đã làm xong bữa sáng. Tôi lén bán rau, bị cô Bảy bắt gặp. Cô ấy chỉ vào 2 miếng thịt trong tay tôi. Tôi hoảng, nối tiếp câu chuyện của Tiểu Tiểu. Mẹ đã làm xong bữa sáng rồi. Mau vào ăn đi. Từ khi về nhà họ Bạch, ngày nào tôi cũng làm bữa sáng. Việc nhà cũng do tôi làm. Không ngờ tôi vừa mang thai, mẹ chồng đã vào bếp nấu ăn. Cô Bạch San San cũng từ phòng bước ra. Chị dâu, hôm nay chị về nhà, có phải nên ra phố mua ít đồ không? Mua đồ thì đúng là phải mua, nhưng chị không định vào thành phố. Chị muốn đi chợ rau lớn gần đây. Chợ rau lớn đó có nhiều rau ngon lắm. Nghe không đi thành phố, mặt cô Bạch San San xị xuống ngay. Em đừng quấn lấy chị dâu nữa. Đừng nghĩ mẹ không biết em tính gì. Mấy toan tính nhỏ của em, chị dâu đang mang thai, cần giữ sức khỏe cẩn thận. Cô Vương Tú Phân trước đây đã biết con gái út của mình cứ hay xin tiền cô Tô Tiểu Tiểu mua đồ. Nhưng giờ thì khác rồi. Cô Tô Tiểu Tiểu không có tiền mua đồ ăn, chẳng phải thiệt cho cháu đích tôn sao? Sau này mẹ sẽ cố về giúp con nấu cơm. Không về được thì con tự làm nhé. Việc nặng thì đừng làm. Cô Vương Tú Phân như biến thành người khác. Cô Tô Tiểu Tiểu bỗng thấy mình hạnh phúc vô cùng. Ăn sáng xong,
Cô Tô Tiểu Tiểu xách đồ đi chợ rau, đã báo tin mang thai cho bố mẹ, thì phải ăn mừng thật to. Thế nào cũng phải mua miếng thịt, tốt nhất mua thêm con cá. Đến chợ rau lớn này, cô Tô Tiểu Tiểu liếc mắt thấy cô Tô Niệm Niệm. Cô Tô Niệm bên cầu Sơn Im đang hò hét bán hàng, kha khá người vây quanh. Cô Tô Niệm Niệm trước đây còn nói với nhà rằng tìm được việc làm, nhưng không nói là bán rau, mà trông cũng không giống bán thuê cho ai. Lợi nhuận bán rau vốn đã thấp, nếu còn thuê người bán thì chẳng còn chút lãi nào. Nên chắc là cô Tô Niệm Niệm tự bán rau. Cô Tô Tiểu Tiểu đứng đây vài phút, thấy việc buôn bán của cô Tô Niệm Niệm tấp nập, mà ai cũng mua nhiều. Cô ấy định qua xem, nhưng lại nghĩ nếu bị phát hiện, em là không hay lắm. Thôi, cứ mua thịt xong rồi tính. Cô Tô Tiểu Tiểu mua miếng thịt và con cá. Trên đường về đúng giờ cơm trưa. Cô ấy định ăn bát mì rồi về. Ai ngờ vừa đến cổng chợ, đã thấy cô Tô Niệm Niệm chạy ùa đến chỗ cô bán cơm. Cô ơi, hôm nay vẫn 2 phần nhé. Hôm nay có món gì ngon? Sáng nay làm thịt kho tàu. Hộp cơm thịt kho tàu, có thêm 1 phần không? Dĩ nhiên là phải thêm thịt. Thịt kho tàu của cô ngon tuyệt. Cho cháu nhiều nhiều chút nhé. Cô Tô Tiểu Tiểu thấy cô Tô Niệm Niệm trả tiền, không khỏi trố mắt. 2 phần cơm với 1 phần thịt mà đắt thế sao? Ăn một bữa tốn bao nhiêu thế này? Dù cô Tô Niệm Niệm có bán rau cả buổi sáng, chắc cũng chỉ kiếm được ngần ấy. Nếu thật sự làm thuê cho người ta, sao dám ăn cơm đắt thế này? 1 tháng chắc chẳng giữ nổi lương. Đang lúc cô Tô Tiểu Tiểu nghĩ không ra, 2 cậu bác đi ngang qua. Cô Tô Niệm Niệm này sống sướng quá ha. Làm ăn tốt thế này thì thôi, ngày nào cũng ăn ngon thế, thật khiến người ta ghen tị. Ghen tị thì được gì? Rau nhà cô ấy tôi cũng mua rồi, hương vị đúng là ngon thật. Dù kiếm được tiền cũng không cần phô thế chứ. Xài tiền mạnh tay quá đi. Sau này còn để dành được gì? Cô gái trẻ thế này cần để dành gì? Cứ bán rau thế này mỗi ngày, ăn uống vui vẻ là đủ rồi. Nói xem, số phận người với người sao lại khác nhau thế này? Đời mình sao khổ thế này? Còn cô ấy ngày nào cũng mua cơm đắt nhất, còn tự thêm thịt. Không ngờ việc buôn bán của cô Tô Niệm Niệm tốt thế, lại còn ngày nào cũng mua thịt đắt thế ăn. Vậy chắc là cô ấy kiếm được khá khá. Cô Tô Tiểu Tiểu nghĩ, giờ đi hỏi thì không hợp lúc, mua đại ít rau rồi về đã. Ôi, Tiểu Tiểu, con về rồi à? Sao mang nhiều đồ thế này? Mẹ không con, mẹ ơi. Con ngồi nghỉ chút đi, con có chuyện muốn nói với mẹ. Cô Tô Niệm Niệm lén kiếm tiền ngoài kia, trông còn kiếm được nhiều nữa. Nhìn con bí mật thế này, con định nói gì với mẹ? Hôm nay con đi chợ rau lớn ấy, con thấy cô Tô Niệm Niệm bán rau. Chuyện này mẹ biết mà. Cô ấy tìm được việc làm, nhưng ngày nào cô ấy cũng mua cơm đắt tiền, còn có thịt nữa, lần nào cũng mua 2 phần. Con nghe người ta nói cô ấy tự làm ăn, chứ không phải làm thuê. Nếu cô ấy làm thuê cho người ta, sao dám ăn cơm đắt thế? Lương ngày nào cũng không đủ ăn. Lúc đầu thấy cô ấy bán rau, con cũng nghĩ vậy. Nhưng sau đó con thấy không đúng, rồi nghe người ta nói cô ấy toàn mua cơm đắt nhất, mà ngày nào cũng thế. Mẹ nói xem, không phải tự làm ăn thì là gì? Trời ơi, con bé này kiếm được tiền mà không mang về nhà, lại còn lén lút mua rau ăn ngoài. Đồ ngon còn mua hẳn 2 phần. Trước đây còn tưởng tối cô ấy ăn ít, vì nhớ anh Tần Tiêu Bắc nên không nuốt nổi.
Giờ mới biết ban ngày mua 2 phần. Một phần chắc để tối lén ăn. Chờ bố con về. Mẹ phải nói chuyện này với bố. Cô ấy chưa cưới đi đâu. Chỉ mới đính hôn thôi. Mà chồng tương lai cũng đã chót rồi. Sau này ra sao còn chưa biết. Vậy mà cô ấy không mang tiền về nhà. Mỗi tháng chỉ đưa mẹ 5 đồng tiền nhà. Chừng đó thì được gì. Chẳng đủ mua cơm vài ngày. Cô ấy bán rau mà. Phải ép cô ấy đưa phần lớn tiền về để nuôi cái nhà này. Miễn mẹ sống tốt là được. Tiểu Tiểu muốn ăn cá kiểu gì? Chiều nay mẹ làm cho con. Nhất định làm thật ngon. Chắc chắn là cá chua cây mẹ làm ngon nhất. Con thích lắm luôn. Được, không thành vấn đề. Con gái mẹ về nhà phải làm món thật ngon. Cô Vương Tú Liên lập tức vào bếp chuẩn bị. Cô Tô Tiểu Tiểu ngồi trên ghế sofa, nhẹ nhàng xoa bụng. Cô ấy mong mỏi biết bao đứa con này. Nhất định phải là con trai. Nếu sinh được con trai, nhà họ Bạch chắc chắn sẽ vui lắm. Thì vị trí của tôi cũng lên cao vùn vụt. Nghĩ thế này đúng là đẹp như mơ. Khi cô Tô Niệm Niệm trở về, xách theo ít rau củ, vừa đặt vào bếp định rời đi, cô Vương Tú Liên cầm cái xẻng xông tới. Mẹ nghe em gái con nói, hôm nay nó đi mua rau, gặp con ở chợ rau. Nó thấy con bán rau ở đó. Con bắt đầu buôn bán rau từ khi nào? Không phải nói đi bán đồ cho người ta sao? Không ngờ cô Tô Tiểu Tiểu lại đến chợ rau đó. Con nói đi, sao không nói gì? Còn nữa, em gái con nói con ngày nào cũng mua 2 phần cơm. Tối nào con cũng lén ăn sau lưng chúng ta, đúng không? Cô Vương Tú Liên càng nghĩ càng bực. Cô Tô Niệm Niệm nghe những lời này, quay lại liếc cô Tô Tiểu Tiểu một cái. Cô Tô Tiểu Tiểu đầy vẻ đắc ý, nhưng cô Tô Niệm Niệm lại thấy buồn cười. Con nói đi, sao không nói gì? Cô Tô Niệm Niệm chưa kịp trả lời, bác Tô Kiến Quốc từ ngoài về. Làm gì thế? Chưa vào nhà, đã nghe các người líu lo trong đó. Có gì muốn nói à? Không phải con gái cưng của ông sao? Ông có biết không? Nếu hôm nay Tiểu Tiểu không đi chợ rau mua đồ, thì đâu biết nó bán rau ở đó. Nó kiếm bao tiền mà không mang về nhà. Đúng là đồ vô ơn. Con kiếm nhiều tiền lúc nào? Nếu không kiếm được tiền, sao con mua được cơm đắt thế mà ăn? Con vừa mua cơm xong, mẹ đã nghe người ở chợ nói, con ngày nào cũng mua cơm thế này, mà một lần mua hẳn 2 phần. Con ăn nhiều thế một ngày sao? Con kiếm được tiền thì phải ăn ngon chứ. Hôn phu của con trước khi cưới đột nhiên đi làm nhiệm vụ rồi chót, tâm trạng con không tốt, người gầy đi cả vòng. Con kiếm tiền mua đồ ăn thì có sao đâu. Hơn nữa, mỗi tháng con vẫn đưa tiền nhà mà. Cô Vương Tú Liên suýt nữa bị chặn họng. Cô Tô Tiểu Tiểu khẽ nói vài câu bên tai mẹ. Em gái con nói không sai. Tiền con bán rau mỗi tháng không chỉ có chút đó. Hơn nữa, ban đầu con không nói đi bán đồ cho người ta sao? Con bán rau một tháng chắc không chỉ 15 đồng. Nhưng con chỉ đưa mẹ 5 đồng. Con không thấy có vấn đề à? Trước đây con đúng là bán đồ cho người ta, nhưng sau đó con quen một người trồng rau, nên lấy rau của họ bán xỉ. Con đúng là tự buôn bán rau, nhưng lợi nhuận bán rau ít lắm. Vì rau bán giá rẻ, bán đắt thì chẳng ai mua. Mỗi ngày ngoài tiền ăn của con phải trả phí sạp. Tính ra thì còn được bao nhiêu? Cô Vương Tú Liên và cô Tô Tiểu Tiểu vẫn không tin. Nhưng sạp của con là đông nhất chợ mà. Con thấy bao người mua rau của con, mà nhiều người mua hẳn vài cân. Mẹ con không tin thì cứ đi hỏi thử xem. Con bán rau vốn chẳng kiếm được bao nhiêu. Cô Tô Niệm Niệm tình bơ giả nghèo. Vì dù cô Tô Tiểu Tiểu và cô Vương Tú Liên có đi hỏi, cũng chỉ chứng minh con kiếm chẳng bao nhiêu.
Dù sao rau cũng có giá nhập. Bác Tô Kiến Quốc nghe xong những lời này, cũng thấy có lý. Tú Liên, bà đừng làm ầm nữa. Cơm nước xong chưa? Xong rồi thì ăn cơm đi. Người ta chỉ ăn thêm miếng thịt, đã bị mẹ kế mắng té tát. Cô Vương Tú Liên bực bội vào phòng, bưng món cá chua cay làm sẵn ra, đặt lên bàn. Đây là con cá em gái con mua. Cưới đi rồi vẫn lo cho nhà mình. Thôi đừng nói nữa, ăn cơm đi. Cả nhà cùng ăn cơm. Cô Vương Tú Liên còn hỏi một câu. Không phải mua 2 phần cơm sao? Đi đâu rồi? Còn ăn hết rồi. 2 phần cơm đầy ắp. Còn thêm thịt nữa, đúng không? Con ăn hết nồi à? Con làm việc ngoài kia vất vả. Ăn ngon chút chắc không phạm pháp đâu nhỉ? Bác Tô Kiến Quốc dù không nói, nhưng lại lườm cô Vương Tú Liên một cái. Mọi người bỏ qua chuyện này. Cô Tô Tiểu Tiểu trong lòng không cam. Nếu cô Tô Niệm Niệm đã nói cứ đi hỏi. Ngày mai tôi sẽ đến chợ rau hỏi cho ra lẽ. Nếu để tôi biết cô Tô Niệm Niệm kiếm được nhiều tiền ở chợ, thì nhất định không tha. Phải bắt cô ấy đưa nửa thu nhập, để mẹ tôi bớt vất vả hơn. Biết đâu giữ lại chút còn giữ ít tiền. Tôi thỉnh thoảng cũng cần dùng, sau này có thể bù cho mình. À bố mẹ, con nói chuyện này. Con mang thai rồi. Thật à Tiểu Tiểu, tuyệt quá. Con cũng không ngờ mình mang thai nhanh thế. Chủ yếu là con với anh Quân tình cảm tốt. Chuyện cô Tô Tiểu Tiểu mang thai, cô Tô Niệm Niệm chẳng phản ứng gì. Con ăn xong rồi, vào phòng đây. Chị không chúc em một câu sao? Vậy thì chúc mừng em. Chúc hai người trăm năm hạnh phúc, bạc đầu bên nhau. Cô Tô Niệm Niệm nói xong thì quay vào phòng. Nhìn dáng vẻ cô ấy, cô Tô Tiểu Tiểu trong lòng rất bực. Cô ấy lại có thể giả vờ như không có gì. Xem ra mình kích thích chưa đủ. Chờ đi, mai tôi sẽ đến chợ rau hỏi cho rõ. Đã mang thai rồi thì phải sống tốt. Bình thường vẫn phải chăm chút bản thân. Bố, con cũng mong bố sống hạnh phúc với chồng. Vâng bố, con sẽ làm được. Ăn cơm xong, cô Vương Tú Liên nói với cô Tô Tiểu Tiểu vài điều cần chú ý khi mang thai. Dù mang thai không thể gần gũi, nhưng cũng phải giữ chặt trái tim chồng. Khi mang thai, chồng dễ đi lệch đường nhất. Chủ yếu là muốn nói với cô Tô Tiểu Tiểu, anh Bạch Quân còn một người bạn chiến hữu đang chờ anh ấy chăm sóc. Nếu sau này bụng cô Tô Tiểu Tiểu to lên thật, biết đâu anh Bạch Cừu Dị sẽ làm gì khác. Mẹ yên tâm, con nhất định sẽ giữ chặt trái tim chồng. Không gần gũi được cũng không sao, con có phối cách khác. Mẹ con nói chuyện riêng một lúc. Cô Tô Tiểu Tiểu mới về nhà. Cô Tô Tiểu Tiểu về đến nhà, anh Bạch Quân đã về rồi. Về thăm bố mẹ xong chưa? Anh Bạch Quân đứng dậy đỡ cô ấy. Chưa cần đâu, giờ thai còn nhỏ, đợi bụng to lên. Anh Quân, anh phải đỡ em nhé. Cô Tô Tiểu Tiểu rất khéo, không trực tiếp đòi hỏi anh Bạch Quân, mà dùng cách làm nũng hoặc nhẹ nhàng. Anh Bạch Quân thích kiểu này. Hôm sau, cô Tô Niệm Niệm ăn sáng xong, chuẩn bị đi bán. Nếu con bán rau được giá nhập, thì sau này rau bán không hết, mang về nhà ăn cho tiết kiệm, để nhà mình bớt được tiền mua rau. Đã biết ngay mẹ sẽ tranh thủ. Mỗi chiều trước khi về, con với chị Lý Đại Hoa đối diện, lấy ít rau chị ấy bán không hết là được. Dù sao cũng chỉ vài hào, mang rau về, tai con cũng bớt bị làm phiền. Hôm nay cô Tô Tiểu Tiểu thẳng tiến chợ rau. Đến chợ rau, lặng lẽ tìm chỗ đứng. Trong vài ngày tới, cô Tô Tiểu Tiểu chắc chắn sẽ dò la mình kiếm được bao nhiêu tiền. Không biết cô Tô Tiểu Tiểu có nghi ngờ gì về xuất thân của mình không? Nghi ngờ thì cũng chẳng sao, cô ấy có thể sống lại, sao mình lại không thể chứ?